To the G from the 1 to the 3, say low. Chỉ muốn được làm bạn của em, nhìn em đi dẫn chơi về lâu mà anh lại thấy chưa lâu đúng hết. Instagram có tận lai nhưng sao chỉ chờ đợi mọi người xem. S cho sự si mê, E cho sự im lặng, M cho sự mê mỗi và P có nghĩa là phải lòng. Nếu em là người yêu, anh sẽ chiều đến mức em sinh hư. Biết cho em nhìn là thương khi ngồi trong phòng vệ sinh nữ. Rất nhiều người hôm nay đã có mặt ở đây. Mỗi khi mọi người nhớ về ngày Noel năm 2023 thì chúng mình đã tạo một kỷ niệm ấm áp với nhau. Và các bạn là chính là những người tạo nên kỷ niệm đấy. Một vài chuyện đã chung vùi sau hôm nay thi nhau ló. Có thứ là mình mỉm cười cũng có thứ nhiều khi tôi có. Yeah. Chúng ta mình cũng đã quên nhưng thôi thầm lấy như thế đó. Yeah. Con không muốn tóc mày bạc thêm mấy sợi. Và con cũng chưa một lần nắm tay ba. Người thương con vẫn để cô ấy đợi. Và anh em thân thiết lâu không gặp vì quá xa. Có những lỗi lầm mà con chưa kịp sửa. Cho trời rét mút như thế này mà tụ tập lại đây vui với nhau, hát với nhau. Người đấy đang đằng sau cánh gà đang thấy mọi người đỉnh quá, mọi người tuyệt vời quá. Và những nghệ sĩ bước chân đến những thành phố mơ màng là những nghệ sĩ hạnh phúc vì họ được đón nhận bởi những người nghe nhạc như thế này. Cảm ơn mọi người rất nhiều ạ. Mình còn lại gì ngoài ngàn lời? Mình còn lại gì ngoài tình đã phai từ hôm. Xin chào tất cả cư dân, năm 2023 là một năm rất là đặc biệt với cả chúng mình. Chúng mình đã làm được rất là nhiều thứ mới, trải qua nhiều những kỷ niệm rất là tuyệt vời. Cảm ơn cư dân của những thành phố mơ màng đã luôn ủng hộ những nội dung ở trên fanpage của chúng mình. Có mọi người tham gia ở đây là một niềm vui rất lớn với tụi mình để có thể có nhiều động lực tạo ra nhiều sân chơi lớn hơn trong tương lai. Mong là năm sau hoặc là nhiều năm nữa thì các bạn sẽ luôn đồng hành cùng tụi mình nhé. Kính chúc cả nhà mình có một mùa đông thật là ấm áp, cũng như là chúc tất cả cư dân của những thành phố mơ màng có một năm mới thật là tuyệt vời. Chúc một năm mới cư dân những thành phố mơ màng.